Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí tuệ Phật học. Đây là series Đức Phật đã thực sự dạy điều gì? Tập 4. Chánh pháp mà Đức Phật dạy thực sự là gì? Trong tập trước, chúng ta đã làm rõ một điều rất quan trọng. Đức Phật không phải là một đấng ban phước, cũng không phải là một vị cứu thế làm thầy phần việc của con người. Ngài là một bậc giác ngộ, một người chỉ đường đã thấy rõ con đường thoát khổ và chỉ lại con đường ấy cho những ai muốn tự mình bước đi. Khi hiểu đúng vị trí của Đức Phật, câu hỏi tiếp theo trở nên rõ ràng hơn bao giờ hết. Con đường mà Ngài chỉ ra là gì? Hay nói cách khác, chánh pháp mà Đức Phật dạy thực sự là gì? Rất nhiều người khi nghe đến chánh pháp liền nghĩ đến kinh điển, nghi lễ hay một hệ thống giáo lý phức tạp. Nhưng nếu nhìn sâu hơn vào lời dạy của Đức Phật, ta sẽ thấy chánh pháp không bắt đầu từ chủ nghĩa mà bắt đầu từ cách nhìn. Chánh pháp trước hết là cách nhìn đúng về thực tại. Con người khổ không phải chỉ vì hoàn cảnh khó khăn mà vì cách ta nhìn hoàn cảnh ấy. Ta khổ vì ta chấp vào những gì đang thay đổi, như thế chúng phải bền vững. Ta khổ vì ta bám vào những gì không thể nắm giữ. Ta khổ vì ta hiểu sai bản chất của chính mình và thế giới xung quanh. Chánh pháp không phủ nhận khổ đau. Ngược lại, nó nhìn thẳng vào khổ đau, gọi đúng tên nó và tìm hiểu nguyên nhân của nó một cách rất tỉnh táo. Đức Phật không nói rằng cuộc đời toàn là đau khổ, cũng không nói rằng ta phải bi quan hay trốn tránh cuộc đời. Ngài chỉ ra một sự thật rất giản dị. Khi ta không thấy rõ thực tại, ta sẽ phản ứng sai, và chính những phản ứng sai ấy tạo ra khổ đau nối tiếp khổ đau. Vì vậy, chánh pháp không phải là một niềm tin để nương tựa, mà là một phương pháp để thấy. Thấy điều gì? Thấy rằng mọi thứ đều thay đổi. Thấy rằng không có gì có thể được giữ mãi theo ý ta. Thấy rằng những gì ta gọi là tôi, là của tôi, thực ra cũng đang biến đổi từng khoảnh khắc. Khi chưa thấy rõ điều này, con người sống trong một trạng thái căng thẳng ngầm. Ta luôn cố giữ, cố kiểm soát, cố làm cho mọi thứ đi theo mong muốn của mình. Và khi thực tại không đi theo ý ta, ta đau khổ, giận dữ, thất vọng hoặc tuyệt vọng. Chánh pháp không dạy ta bỏ cuộc. Nó dạy ta thấy đúng. Khi thấy đúng, cách ta sống tự nhiên sẽ thay đổi. Ta bớt phản ứng một cách mù quáng. Ta bớt bị cuốn theo tham muốn và sợ hãi. Ta bắt đầu sống tỉnh táo hơn, mềm mại hơn và tự do hơn. Một điểm rất quan trọng cần nhấn mạnh là chánh pháp không phải là điều gì đó xa rời đời sống thường ngày. Nó không chỉ dành cho những người rời bỏ gia đình hay sống trong rừng sâu. Chánh pháp hiện diện ngay trong cách ta suy nghĩ, nói năng, hành động và phản ứng mỗi ngày. Cách ta đối diện với một lời chỉ trích. Cách ta phản ứng khi mất mát. Cách ta đối xử với người khác khi không được như ý. Tất cả đều là nơi chánh pháp được kiểm nghiệm. Nếu một lời dạy không giúp con người bớt khổ hơn, bớt mê lắm hơn và bớt làm khổ người khác hơn, thì dù có được gọi bằng những cái tên cao siêu đến đâu, nó cũng không phải là chánh pháp theo tinh thần mà Đức Phật đã chỉ ra. Vì vậy, chánh pháp không phải để tranh luận đúng sai, mà để chuyển hóa. Không phải để xây dựng bản ngã ta hiểu biết, mà để làm tan dần sự chấp thủ vào cái ta. Đức Phật từng ví chánh pháp như một chiếc bè. Chiếc bè không phải để vác trên vai suốt đời, mà để giúp con người qua sông. Khi đã sang bờ bên kia, người trí không tiếp tục mang theo chiếc bè mà buông nó xuống. Hình ảnh này cho thấy tinh thần rất rõ ràng của chánh pháp. Nó là phương tiện, không phải mục đích để bám víu. Khi hiểu chánh pháp theo tinh thần ấy, ta sẽ không còn học Phật để tích lũy khái niệm, cũng không học Phật để tìm cảm giác an ủi tạm thời. Ta học để thấy rõ hơn, sống tin hơn và từng bước tháo gỡ những nguyên nhân sâu xa của khổ đau. Và khi đã hiểu chánh pháp là con đường thấy đúng và sống đúng, một câu hỏi tiếp theo sẽ tự nhiên xuất hiện. Vậy trong toàn bộ lời dạy của Đức Phật, đâu là những nguyên tắc cốt lõi nhất được lặp đi lặp lại xuyên suốt và giữ vai trò nền tảng cho mọi thực hành? Đó chính là điều chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu trong tập tiếp theo.
Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.